anh chị em nội ngoại hai bên gia đình. Trước tiên thay mặt gia đình nhà trai, tôi xin gửi lời chào trân trọng nhất tới gia đình nhà gái và kính chúc các ông các bà bên họ nhà gái sức khỏe dồi dào, làm ăn phát đạt và gia đình hạnh phúc. Tôi xin được phép giới thiệu thành phần gia đình nhà trai hôm nay. Tôi tên là Nguyễn Đăng Dũng, là bác ruột của cháu Hoàng Vũ. Ba của cháu là ông Hoàng Hạnh và mẹ của cháu là bà Nguyễn Thị Oanh. Cùng các bác, các cô dì và thím, chú thím có mặt đông đủ ngày hôm nay. Sau một thời gian quen biết và tìm hiểu lẫn nhau, tình cảm đã đến độ chín muồi. Cháu Vũ và cháu Uyên mong muốn được về bên nhau, làm vợ làm chồng của nhau. Thể theo nguyện vọng của hai cháu và sự cho phép của nhà gái, hôm nay đoàn nhà trai chúng tôi đến đây xin được ra mắt với nhà gái, và rất mong nhà gái tác thành cho hai cháu. Đến với lễ ăn hỏi hôm nay, nhà trai chúng tôi chuẩn bị 9 cháp lễ vật và đưa đến tới nhà gái, mong nhà gái chấp thuận để hai cháu nên vợ nên chồng. Tôi xin được mời mẹ của cháu Vũ và mẹ của cháu Uyên cùng nhau mở các cháp lễ nhà trai đưa đến.
Anh ơi đêm cho anh rất nhiều, anh nhớ hơn cả những